Các bạn thành người bé là người quay thôi. Nói mình chơi mà. Chị chơi đến đây không có một. Quý vị đâu? Chết quá. Nào chơi này lên là đi ai rồi à? Cứ đi đi nào. Không cứ như kia đến bao giờ. Chị ơi, vui quá cơ. Chị cứ tập tình đi đến mà chết em tắt ruột. Bắt đầu dẫn nào, dẫn từ từ nhá. Nên đi phải nói là sáu chơi giỏi quá đi cứ thẳng nàng là giỏi vì như ăn đèn đấy. Thôi rồi, nên đi. Đó là sự. Đi đâu rồi? Làm cái gì? Phải đuôi nặng kia. Kia làm sao mà thua? Đi trong mặt phải trắng nè. Tiếp đi, chị áo xanh cũng đưa vào đi, đưa vào đi. Đưa đi. Đây là đi. Bắt đầu. Đánh đá đâu ơi. Lấy lộn. Cái này bằng cái này là nhẹ nhỉ? Này đeo. Cái này lấy hả? Này đâu á. Cái này nó chỗ với lại nó chỗ á. Cái này hai cái này cái này nó như là tắt nước đèo này như nhau. Hai bên là tao lại bắt được câu cơ. Vô đi đây.
chơi chúng ta đứng dậy đi ạ. Là vì các người chơi đứng dậy. Ghê chịu quá vậy. Như vậy là đội của con bảy đã chiến thắng. Đội của Thi rồi nè. Đây đâu? Các bạn không có tuổi đâu. Xin mời lên vào. Bạn ơi, xin tiền của mỗi người. Tiếp theo là đội 6 và đội 8 ạ. Mày ban tổ chức ơi, cái gì vậy kia? Hoa thôi. Mày ơi, mày không chịu. Mày không chịu. Bỏ tay ra đi ạ, bỏ tay vào ra. Yêu cầu là bỏ tay vào ra. Yêu cầu là bỏ tay vào ra đi. Hết thời gian ạ. Hết thời gian. Như vậy là giữa đội thôn 6 và đội thôn 8 thì đội thôn 6 còn lại 3 người trên đầu và đội thôn 8